Xin chào các bạn. Trong video hôm nay thì mình xin chia sẻ với các bạn cách mình trồng rau xà lách ở trong cái vỏ chai nhựa nha các bạn. Và mình làm cái hệ thống bằng dây treo như thế này nè các bạn. Thì đây là những cái chai nước ngọt nha các bạn. Chai Pepsi, Coca-Cola đó các bạn. Rồi mình cắt ra. Các bạn lấy cả cái phần đầu và phần đáy của cái chai luôn nha các bạn. Các bạn xỏ lỗ, các bạn treo lên như thế này. Thì cái này thì mình đã trồng cải bài xanh ở trong đây nha các bạn. Mình tận dụng lại nó để trồng cải xà lách nha các bạn. Và đây là những cái cây cải xà lách đã gieo hạt cho nó lên rồi nè các bạn. Cây nó cũng đã lớn rồi. Thì bây giờ mình sẽ bứng ra để mình trồng vào những cái vỏ chai nhựa này nha các bạn. Đó, mình sẽ tách nó ra như thế này. Cái vỏ chai như thế này thì các bạn trồng khoảng 1 đến 2 cây thôi nha các bạn. Nếu các bạn mình trồng dày quá thì nó sẽ không có cây, nó không có to được các bạn, nó chặt quá các bạn. Rồi các bạn sẽ trồng vào những cái vỏ chai nhựa này. Như vậy đất trồng á thì các bạn trộn đất với lại xơ dừa với phân chuồng, phân bò hoặc là phân trùng quế nó đã hoai mục nha các bạn. Và đây là những cái cây cải xà lách chúng ta đã được khoảng 10 ngày này các bạn. 10 ngày là 10 ngày sau khi chúng ta trồng vào cái chai nhựa này nha các bạn. Này các bạn xem nè, nó phát triển cũng rất là nhanh các bạn. Cái lúc mình trồng đó các bạn, mình trồng nó hơi thấp xuống một chút xíu, cho nên là cái khoảng trên của cái vỏ chai nó còn dư ra đó các bạn. Thì nó bóp cái cải lại. Các bạn có trồng thì các bạn trồng hơi cao đắt nhiều vô, các bạn trồng hơi cao lên chút xíu thì nó sẽ nở bụi, nó xè ra bự nha các bạn. Và đây là những cái cây cải xà lách chúng ta được 7 ngày tiếp theo nè các bạn. Là tổng cộng khi trồng vào chúng ta được 17 ngày nha các bạn. Tính luôn cái thời gian mà chúng ta trồng ở ngoài đất gieo hạt đó các bạn, thì nó khoảng là 30 ngày nha các bạn. Này các bạn xem nè, cây nó phát triển rất là tốt nha các bạn. Cái giống cây cải này thì nó không có cần phải cái diện tích nhiều đâu các bạn. Yêu cầu là cái phân bón chúng ta các bạn, nó đảm bảo cái dinh dưỡng cho nó là nó phát triển tốt thôi các bạn. Thì lúc này thì các bạn có thể thu hoạch để chúng ta ăn nha các bạn. Thì khi thu hoạch thì các bạn sẽ chiết bớt thôi các bạn. Các bạn chiết những cái cây to chúng ta ăn trước, rồi chúng ta để như vậy, nó thưa ra thì nó tiếp tục nó phát triển, nó lớn cái cải ra, rồi chúng ta sẽ thu hoạch tiếp những cái cây còn lại nha các bạn. Các bạn xem video nếu thấy hay thì các bạn nhớ cho mình một like nha các bạn. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì các bạn nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất tiếp theo của mình. Mình xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Thì cái video của mình đến đây là kết thúc. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video mới nhất tiếp theo nha các bạn.